vời, tay chân đâu hết. Gấm ơi, sắp xếp xem thứ bảy này dành cả đại gia đình mình làm chuyến đi Vũng Tàu cho có kỷ niệm với gấm lùn đi. Cả nhà ơi, có gì trả lời để các cô đặt phòng đặt xe nha. Bà Kim đang nói đây này, bàn tính đi nhắn tin vào đây để các em biết xin nghỉ phép. Nôn nao đi chơi mà không ngủ được cả nhà ơi. Trưa nay 2 giờ xuống cụ bàn việc hệ trọng nha. Ok, 11 giờ rưỡi đi. Gì vậy? Mát rồi. Mặt dài như dái ngựa nhề, chán vãi lều. Lâm Minh Nghiêng, Lâm Minh Nghiêng, oh, hello, hello. Thời gian cứ thế trôi đi, qua một thời thanh xuân mình không muốn đến khi già. Chưa một lần nhân chân tới những nơi xa lạ, núi rừng và nông thôn muốn dấu chân ta hẳn lên khắp vùng miền quê hương. Mình tương lai đang thì nhau hát sứ thác làm gì mất thanh xuân, tiếng chim muôn ta nghe vang mát. Ở bên kia cảm thấy gì phát biểu không căng, bạn chẳng có gì ngăn cản được việc ta thích khám phá những điều mới. Tuổi thanh xuân gắn liền với kỷ niệm về những trải nghiệm lâu rồi chưa về những nơi thiêng. Điều gì phải tiếng nói những điều đã làm, mình chỉ tiếng nói khi giấc mơ già dàng. Tôi trẻ là những đóa hoa tươi dàng. Muối là ai uống thì order nhá. Về anh ra không? Con uống cái gì? Con uống cái gì? Hello, hello đi. Hello, đi gió đi. Vui không? Con đi đâu á? Con đi đâu á? Con đi đâu? Anh ơi, chung dưới đi, em muốn cái mặt mày. Hai vợ chồng đây. Hello. Anh Hảo. Rồi, tìm chân đầy đủ đi. Đứa nào thiếu giơ tay lên. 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 Đứa chưa? Hai con này ngồi kia đây. Đứa nó xuống chả. Đôi à? Cái cặp đôi này đang yêu nhau thắm thiết. Cặp đôi này mới yêu nhau thắm thiết mới có thêm đứa thứ ba. Cặp đôi này sắp. Cặp đôi này tạm thời. Ai ăn? Ai chịu bưng tiêu hả? Vẫn vẫn nhạt hả? Nghe đại đi ơi. Rồi, sạch sẽ nhá. Diệp ơi, Diệp. Cái gì lấy cái tay mày cứ bẻ đại như ông tao ấy. Diệp ơi, đại ông tao còn gì ấy. Lấy cái bao tay mẫu được nhá. Bao cơ. Còn bát cha ông nội. Nhìn nó xong rồi, bát cha ai ơi. Quần anh tôi trẻ là những đóa hoa tươi rạng ngời, chỉ rực rỡ một lần mà thôi. Rời xa dòng người nô nức, rời xa thành thị đôi chút, để ta được hòa mình với thiên nhiên và lắng nghe những câu chuyện. Còn nhiều thứ trên đời mình đi thôi trước khi thanh xuân nghỉ ngơi. Rời xa dòng người nô nức, rời xa thành thị đôi chút. Hành trang là một con tim khát khao ngầm nhìn thế giới bao la. Còn nhiều thứ trên đời mình đi thôi trước khi thanh xuân nghỉ ngơi. Thời gian không đợi ai đâu. Thế giới bao la. Còn nhiều thứ trên đời mình đi thôi trước khi thanh xuân nghỉ ngơi. Thời gian không đợi ai đâu. Con đường ngày xưa hai ta chung lối mộng. Em thương sắc tím tầng lầu, anh
Rồi vỗ tay cho em Bảo nào. Bảo hát đi đó. Những cung đường xa dấu chân dày thêm, thật ra tôi mong xem đất trời rộng bao nhiêu thế. Thích mưa ngoài khơi kết mây là lời, hóa ra tôi là người như vậy. Không chọn đi thì sao biết đây. Nhiều điều là bất ngờ và chuyện chẳng mong chờ. Đôi khi tôi nhớ những điều gì đó, rộn ràng cảm xúc trong ngàn vạn dặm bước chân đi. Chỉ cần dừng lại là thấy nhớ. Là đi thôi, đi thôi, đi thôi. Đi một nơi không ai biết được, một nơi xa mà chưa ai đặt chân tới. Đi thôi, đi thôi, không quan tâm bao xa. Cứ đi nhiều lần trong đời, đi xa để trở về. Những điều khác lạ để vẽ thêm nhiều lần hoàng hôn trong con nhật ký đời ta. Những bước chân qua từng con suối hay núi đồi, những tiếng chim ca hòa vào trong niềm vui mới. Rồi rồi, nhắc ra là điểm mai phải điểm mới nhắc ra. À, quen gặp lại thì đất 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 nhưng mà nhân hậu. Ta sẽ có một tuổi trẻ cùng một tiếng cười đi để trở về vì biết rằng mình chưa bao giờ tiếc nuối. Dù là bao xa, dù buồn hay vui, cảm nhận quanh ta để là nghe câu chuyện đời. Ta đứng cạnh tay kia trước là bầu trời, ghi cho trong tim từng ánh mắt từng nụ cười. Có cái rằng xa cất muốn đi ngang qua rồi, mai ta mang tất cả về nhà nên đi như món quà. Môi mặt vì biển là để dành cho em, hoa là hùng vĩ là để dành cha xem. Câu chuyện đời mưa nắng về sẽ kể mẹ ngày. Ngày hôm đó không rượu mà không làm con say. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chúng tôi đã phát hiện ra một giọng ca sĩ có nụ cười nội lực đang làm mưa làm gió thị trường Việt Nam. Em qua bao nơi xa xôi, hóa ra đến tôi thấy được mình còn ngô nghê, mình còn say mê, thì ra mình yêu đời như thế. Những chặng đường mình đi qua, những con người ở nơi xa, tôi sẽ ghi hết cả thế giới hết để mai sau này khi mở ra thấy rằng hôm qua mình đã sống thật thà, đã chẳng hoang phí ngày thanh xuân của chính ta. Sẽ nhớ mãi hành trình nơi đây, nhớ phút giây, nhớ mỗi ngày, nhớ những khung trời mà mình đã có ở đó mới rõ vòng đời. Đời là những chuyến đi nào thì cũng đã nhớ, và rồi một ngày nào tôi sẽ nhớ, nhớ mãi chuyến đi này. Những chặng đường mình đi qua, những con người ở nơi xa, tôi sẽ ghi hết cả thế sự hết để mai sau này khi mở ra thấy rằng hôm qua mình đã sống thật thà, đã chẳng hoang phí ngày thanh xuân của chính ta. Sẽ nhớ mãi hành trình nơi đây, nhớ phút giây, nhớ mỗi ngày, nhớ những khung trời mà mình đã có ở đó mới rõ vòng đời. Đời là những chuyến đi nào thì cũng đã nhớ, và rồi một ngày nào tôi sẽ nhớ, nhớ mãi chuyến đi này. Biết bao điều chờ nói để rồi bao lâu chẳng hay đâu, thời gian trôi đến khi đoạn đường chia đôi thì đã xa xôi. Gặp được nhau, bước bên nhau, dù có ngắn ngủi mà đậm sâu, xuân thì có nhau mới rạng ngời, nụ cười khắc trên bờ môi. Dù mai sau có thương đau, ta vẫn sẽ chúc cầu cho nhau, mong rằng quãng đường phía trước sẽ được sáng, sẽ huy hoàng như pháo hoa ngập tràn. Đi rồi đi để nhận ra nơi đẹp nhất là mái nhà. Bao buồn vui đã trải qua, chẳng thể nào lòng người bớt những nỗi nhớ phương xa. Rồi sẽ có lúc quay lại đây, cùng gia đình nhỏ bé giang tay đón trời mây. Xanh bước ta đi cùng nhau, cùng sẻ chia những phút giây nhiệm màu. Ta không muốn phải một mình, cô đơn trên cuộc hành trình này. Đã thấy mình đủ lần để thôi em mất những niềm riêng. Sớm nay hay đi cùng nhau, tôi đến dắt tay trở về. Vì là bao xa và là bao lâu tay hứa với nhau, đi để trở về, đi để trở về, hey, đi để trở về, đi để trở về. Rồi, lên trước đi. Có bàn chân lặng lẽ, dù dòng đời như nước cuốn, chợt trần trắng đen. Đi để trở về, đi thôi, đi thôi, đi thôi, cứ đi. Một nơi không ai biết được, một nơi xa mà không chưa ai đợi.
quay ít clip nữa cho rồi. Quay cho nó rồi đi à. Đêm nay con sẽ về, dẫu ở đâu con cũng sẽ về. Về đêm hết chuyện kể ba nghe, đêm giao thừa vô bể phơi bề. Đêm nay con sẽ về, mẹ đừng lo và chờ con nhé. Bởi con hiểu Tết với mẹ là chỉ khi thấy con được quay. Còn nhiều mộng mơ vẫn lan tỏa nơi xa và bao cát khao đang chờ đợi ngày đôi chân còn nhiều bơ ngỡ giờ cũng bớt dại khờ. Đi qua bao năm nhiều điều chẳng còn như xưa, lo toan tương lai nhiều khi chẳng mong tiếc nữa, chỉ cần nơi xa còn người mong con thì con luôn hứa sẽ về. Tết này con sẽ về, dẫu ở đâu con cũng sẽ về. Về đem hết chuyện kể ba mà con cứ mãi vội vàng, chẳng biết còn gặp mấy lần. Đi xa mới biết chẳng ta vội bỏ quên những điều quý giá. Tết năm nay nhất định con sẽ về. Tết này con sẽ về, dẫu ở đâu con cũng sẽ về. Về đem hết chuyện kể ba nghe, đêm giao thừa vô bếp với mẹ. Tết này con sẽ về, mẹ đừng lo và chờ con nhé. Bởi con hiểu Tết với mẹ là chỉ khi thấy con được quay trở về. Bởi con hiểu Tết ba mẹ là thấy con thân yêu mình quay về nhà. Gặp được nhau, bước bên nhau, dù có ngàn người.